Slovenia, country in Central Europe that was part of Yugoslavia for most of the 20th century. Slovenia is a small but topographically diverse country made up of portions of four major European geographic landscapes: the European Alps, the Karstic Dinaric Alps, the Pannonian and Danubian lowlands and hills, and the Mediterranean coast. Easily accessible mountain passes, now superseded by tunnels through Slovenia's present-day territory, have long served as routes for those crossing the Mediterranean and Transalpine regions of Europe. The Slovenes are a South Slavic people with a unique language. For most of its history, Slovenia was largely controlled by the Habsburgs of Austria. The Slovenes are a South Slavic people with a unique language. For most of its history, Slovenia was largely controlled by the Habsburgs of Austria, who ruled the Holy Roman Empire and its successor states, the Austrian Empire and Austria-Hungary. In addition, coastal portions were held for a time by Venice. As part of Yugoslavia, Slovenia came under communist rule for the bulk of the post-World War II period. With the dissolution of the Yugoslav Federation in 1991, a multi-party democratic political system emerged. Slovenia's economic prosperity in the late 20th century attracted hundreds of thousands of migrants from elsewhere in the Balkans. In the early 21st century, Slovenia integrated economically and politically with Western Europe, joining the North Atlantic Treaty Organization as well as the European Union in 2004. Slovenia's capital and most important city is Ljubljana. Slovenia is bordered by Austria to the north and Hungary to the far northeast. To the east, southeast, and south, Slovenia shares a 416-mile (670 km) long border with Croatia. To the southwest, Slovenia is adjacent to the Italian port city of Trieste and occupies a portion of the Istrian Peninsula, where it has an important coastline along the Gulf of Venice. Italy's Friuli-Venezia Giulia region is situated to the west. Slovenia is mostly elevated. Outside the coastal area, its terrain consists largely of karstic plateaus and ridges, magnificently precipitous alpine peaks, and, between the elevated areas, valleys, basins, and arable or pastorally useful karstic polyas. The only major flat areas in the northeast. Tectonic fault lines cross the country, and Ljubljana suffered a devastating earthquake in 1895. In Slovenia, four main physiographic regions can be distinguished. The first is the Alpine region, which takes up about 2/5 of Slovenia's surface area. In the north and northwest, along the borders with Italy and Austria, are the High Alps comprising the Kamnik and Savinja, the Karavanken, and the Julian Alps. The latter includes Slovenia's highest peak, Mount Triglav, at 9,396 feet (2,864 meters). In a vale beneath Triglav lie idyllic Lake Bohinj and Lake Bled. Slightly lower than the High Alps is the subalpine, ridge and valley, terrain. The main subalpine range is the Pohorje, located south of the Drava River. The historical name for the central alpine lands is Gorenjska, Upper Carniola, a name that Slovenes still use. Slovenes refer to the Maja and Mislinja river valleys as Koroška, Carinthia. On Gorenjska's southern edge is the spacious Ljubljana basin, which contains the capital as well as the industrial city of Kranj. Slovenia's second major physiographic region, the Kras Karst, a spur of the lengthy Dinaric Alps in the southwestern part of the country, is dotted with caves and underground rivers. The characteristic features of karst topography, whose term is derived from the name of the region. Although it constitutes 1/4 of Slovenia's area, the Kras region has only a fraction of the country's population, which is concentrated between the wooded limestone ridges and dry and blind valleys, hollows, and polyas. Water is scarce in this region. The Suvakrina is a karstified plateau. The Belakrina is a transitional belt that contains plains and points toward the Pannonian plain. Most of the region is known to Slovenes by its historical names: Dolenjska, Lower Carniola, and Notranjska, Inner Carniola.
Scientific study of karst terrain is a Slovene specialty. Research having begun during the 18th century in Habsburg Carniola. The next largest physiographic region, occupying 1/5 of the country, is the fertile Subpannonia. It is located in eastern and northeastern Slovenia and includes the valleys of the Sava, Drava, and Mura rivers. Its basins contain the cities of Maribor on the Drava and Celje on the Savinja River, a tributary of the Sava. Subpannonia corresponds in part to the lower part of the old Austrian Duchy of Styria. Slovenes call their portions Tadurska and share some traits with their Austrian neighbors. Beyond a saddle of hills known as the Slovenski Goris is Prekmurje, a wheat-growing region drained by the Mura River in the extreme northeast of the country. It was ruled by Hungary until 1918. Its main town is Murska Sobota. Slovenia, quốc gia ở trung tâm châu Âu, là một phần của Nam Tư trong phần lớn thế kỷ 20. Slovenia là một quốc gia nhỏ nhưng có địa hình đa dạng được tạo thành từ các phần của 4 cảnh quan địa lý chính của châu Âu: dãy F ở châu Âu, dãy F Karstic Dinaric, vùng đất thấp và đồi Pannonian và Danubian, và bờ biển Địa Trung Hải. Các con đèo có thể đi lại dễ dàng, hiện đã được thay thế bằng các đường hầm qua lãnh thổ ngày nay của Slovenia từ lâu đã trở thành tuyến đường cho những người băng qua Địa Trung Hải và các vùng xuyên núi của châu Âu. Người Slavan là một dân tộc Nam Slavic với một ngôn ngữ độc đáo. Trong phần lớn lịch sử của mình, Slovenia phần lớn được kiểm soát bởi Habsburg của Áo. Người cai trị đế chế La Mã Thần Thánh và các quốc gia kế thừa của nó, đế chế Áo và Áo-Hungary. Ngoài ra, các phần ven biển đã được Venice tổ chức trong một thời gian, là một phần của Nam Tư. Slovenia nằm dưới sự cai trị của Cộng sản trong phần lớn thời kỳ sau Thế chiến thứ hai, với sự giải thể của Liên bang Nam Tư vào năm 1991, một hệ thống chính trị dân chủ đa đảng đã xuất hiện. Sự thịnh vượng kinh tế của Slovenia vào cuối thế kỷ 20 đã thu hút hàng trăm nghìn người di cư từ những nơi khác ở Balkan. Vào đầu thế kỷ 21, Slovenia hội nhập kinh tế và chính trị với Tây Âu. Gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương cũng như Liên minh châu Âu vào năm 2004, thủ đô và thành phố quan trọng nhất của Slovenia là Ljubljana. Slovenia giáp với Áo ở phía Bắc và Hungary về phía Đông Bắc. Về phía Đông, Đông Nam và Nam, Slovenia có đường biên giới dài 416 dặm 670 km với Croatia. Về phía Tây Nam, Slovenia tiếp giáp với thành phố cảng Trieste của Ý và chiếm một phần của bán đảo Istria, nơi có đường bờ biển quan trọng dọc theo vịnh Venice. Vùng Friuli Venezia Giulia của Ý nằm ở phía Tây. Slovenia chủ yếu ở trên cao, bên ngoài khu vực ven biển. Địa hình của nó bao gồm phần lớn các cao nguyên và dạng núi karstic, các đỉnh núi ép cao hùng vĩ, và giữa các khu vực cao, các thung lũng, lưu vực và các vùng đất kartic có thể canh tác hoặc sử dụng được. Khu vực bằng phẳng chính duy nhất nằm ở phía đông bắc. Các đường đứt gãy kiến tạo xuyên quốc gia, và Ljubljana đã phải hứng chịu một trận động đất kinh hoàng vào năm 1895. Ở Slovenia có thể phân biệt 4 vùng sinh lý chính. Đầu tiên là vùng Alpine, chiếm khoảng 2/5 diện tích bề mặt của Slovenia. Ở phía Bắc và Tây Bắc, dọc theo biên giới với Ý và Áo, là dãy núi ép cao, bao gồm Kamnik và Savinja, Karavanke, Karawanken, và Julian F. Thứ hai bao gồm đỉnh núi cao nhất của Slovenia, núi Triglav, ở độ cao 2.864 m. Trong một chiếc phêu bên dưới Triglav là hồ Bohinj và hồ Bled bình dị. Thấp hơn một chút so với 2F là địa hình, sườn núi và thung lũng. Dưới núi, dãy núi phụ chính là Pohjoje, nằm ở phía nam sông Drava. Tên lịch sử của vùng đất trung tâm Alpine là Goranjeska Upper Carniola, một cái tên mà người Slavan vẫn sử dụng. Người Slavan gọi thung lũng sông Mea và sông Mislinja là Koroska Carinthia. Ở rìa phía nam của Goranjeska là lưu vực Ljubljana rộng rãi, nơi chứa thủ đô cũng như thành phố công nghiệp Kran, khu vực địa lý chính thứ hai của Slovenia, Krakas.
Một phần của dãy ép Dinaric kéo dài ở phía tây nam của đất nước, rải rác với các hang động và sông ngầm. Các đặc điểm đặc trưng của địa hình karst mà thuật ngữ này có nguồn gốc từ tên của vùng miền, mặc dù chiếm 1/4 diện tích của Slovenia. Nhưng vùng Kra chỉ có một phần nhỏ dân số của đất nước, vùng này tập trung giữa các dặng núi đá vôi có cây cối rậm rạp trong các thung lũng, hốc và núi đá khô và mù mịt. Nước ở vùng này rất khan hiếm, Suha Krajina là một cao nguyên có vách ngăn, Bela Krajina là một vành đai chuyển tiếp bao gồm các đồng bằng và hướng về phía Subpannonia, đồng bằng Pannonian. Phần lớn khu vực được người Slaven biết đến với những cái tên lịch sử Dolenetska, Lower Carniola và Nochanska Inner Carniola. Nghiên cứu khoa học về địa hình karst là một chuyên ngành của người Slaven. Nghiên cứu đã được bắt đầu từ thế kỷ 18 tại Habsburg, Carniola. Vùng sinh lý lớn tiếp theo chiếm 1/5 diện tích cả nước là Subpannonia màu mỡ. Nó nằm ở phía đông và đông bắc Slovenia và bao gồm các thung lũng của các sông Sava, Drava và Mura. Các lưu vực của nó bao gồm các thành phố Maribor trên Drava và Celie trên sông Savinja, một nhánh của sông Sava. Subpannonia, một phần tương ứng với phần dưới của công quốc Styria cũ của Áo. Người Slaven gọi phần của họ là Strzecka và chia sẻ một số đặc điểm với các nước láng giềng Áo của họ, nằm ngoài một ngọn đồi yên ngựa được gọi là Slavenský là Predmeyer. Một vùng trồng lúa mì được rút nước bởi sông Mura ở cực đông bắc của đất nước. Nó được cai trị bởi Hungary cho đến năm 1918. Thị trấn chính của nó là Murska Sobota.